Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Ở đây thì mình có một số các cái cáp như này. Đây. Mình có một số các cáp. Đây là những cái cáp mà sạc nhanh. Nó cũng có nó chỉ có 3 loại hiện nay trên thị trường thôi. Có cáp Type-C này, cáp micro USB này, cáp Lighting này. Ở đây thì mình có hai cái hộp này mình chưa sử dụng, đó là cáp Lighting và cáp Type-C. Còn cái cáp micro USB này là cái cáp phổ biến nhất. Đây chính là cái cáp này. Cái cáp này là cái cáp của xem nào, Bazi, trước mình có làm video rồi, Bazi của Lazada. Và hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với anh em cái khoảng thời gian mà sau dùng cáp khoảng cũng phải gần nửa năm rồi thì nó sẽ bị cái lỗi gì và chúng ta sẽ khắc phục như thế nào nhé. Đây chính là một em cáp micro USB. Thì cái cáp này thì nó có công nghệ là Quick Charge. Cáp này nó sẽ hỗ trợ sạc nhanh. Và như lần trước thì mình có giới thiệu cái cáp này thì nó có được bện bằng dây dù như này. Thành ra là khi mà sử dụng thì nó cũng sẽ cứng cáp hơn, nhưng mà mình không hiểu vì sao mà mặc dù là được gia cường bằng cái sợi dây dù này rồi nhưng mà mình dùng thì vẫn bị đứt. Không bị đứt hay là bị chuột nó cắn ấy các bạn. Có thể gia cường bằng dây dù thì nó sẽ bền hơn, nhưng mà đây, bóc cho anh em xem này, đây này, nó bị sờn những cái này ra này, đó, người ta dán băng dính vào đấy, xem nào, đây nữa này. Và thấy bảo cáp này nó đang lỗi, không biết là lỗi như thế nào luôn. Để tới chúng ta kiểm tra và xem khắc phục như nào nhé. Đây, để băng dính này, đây, nó sờn ra anh em ạ. Mặc dù là được gia cường bằng dây dù để bện nhưng mà thực sự là vẫn, nói chung là gọi là cáp thì nó đã mỏng manh rồi ấy, thì không tránh khỏi là cái trường hợp nó bị đứt. Đây, như vậy đứt 3 đoạn đây, em xem này, nó bung hết các thứ ra rồi này. Rồi mình sẽ thử xem bị lỗi gì nhá. Rồi để thử cáp này thì mình sẽ sử dụng cái em sạc Base này. Cái Base này dùng để thử cáp khá là ngon anh ạ. Tại vì đây nó có cái đèn led. Mình cắm vào xem nào. Thế là bị lỗi mà. Ồ, như vậy cắm vào mất led anh này. Thấy chưa? Cắm bình thường nó có led này, mình cắm vào nó sẽ bị mất led. Đấy, anh em thấy không? Đấy, khả năng là mình sợ nó bị chập ở đây rồi, bị chập đoạn này, đấy, mất led luôn rồi này. Cái này là thường là do cáp nhé, không phải do sạc đâu, do cáp này. Đây, nhìn qua thì bằng mắt thường mình cũng nhìn thấy nó đã bị đứt rồi này. Anh em nhá, nó đứt rồi. Bây giờ chúng ta sẽ thử nối cáp này xem thế nào nhé. Đây, đứt ít nhất là 2 đoạn rồi. Đây này, chỗ này cũng đứt này, 2 đoạn, nó sẽ bứt 2 đoạn này. Rồi, giờ mình sẽ tiến hành là chúng ta sẽ cắt thử ra xem bên trong nó như nào. Đây chính là cái đoạn cáp mà lỗi này. Ồ, mình sẽ cắt luôn đoạn này. Đây, cái đoạn này. Bóc thử ra xem bên trong cái sợi cáp này nó có cái gì. Như vậy anh em thấy đây nó có bện một cái lớp dây dù. Cái dây này thực ra tác dụng của chính nó chỉ là để gia cường, nó cứng cho cáp thôi. Còn bên trong cái lõi của sợi cáp này thì nó giống như là cái sợi cáp bình thường khác. Bây giờ mình sẽ bóc ra thử luôn xem bên trong cái cáp của Bazi nó sẽ có như cái gì nhá. Xem cái chất lượng thế nào. Bazi là một cái sản phẩm của Việt Nam, trước mình cũng đã giới thiệu rồi. Như vậy đây, ở ngoài thì nó sẽ có một lớp nhựa là UTP nha anh em. Đấy, 3 lớp này. Lớp đầu tiên là cái lớp cuối cùng là cái lớp dây vải bện ngoài. Lớp tiếp theo sẽ là cái dây nhựa này, nó giống kiểu cáp sợi dây mạng anh em. Đây, nó cái lớp nhựa UTP là cái vỏ bên ngoài. Và tiếp theo ở đây mình sẽ thấy có một cái lớp có những cái sợi như này. Cái sợi này thì khá là giống cái sợi ở trong những cái dây cáp đồng trục. Cáp đồng trục là cái cáp mà ngày xưa
cái gì nhỉ, cái truyền hình cáp CCTV ấy, người ta hay sử dụng ấy. Đây, nó sẽ có một cái lớp này. Và tiếp theo đến vào đây nữa là chúng ta sẽ thấy nó có một cái lớp bạc. Có một cái lớp bạc này. Nó bọc sau cái lớp những cái dây xoắn này. Những cái này nó dây tuyếp này, nó xoắn này. Đây này như kiểu dây nhôm bây giờ anh em ạ. Không biết rõ chất liệu gì. Và bên trong thì anh em sẽ thấy là chúng ta sẽ có là 4 sợi. Cái này thì nó cũng đơn giản thôi mà. Tại vì đây anh em sẽ thấy rằng cái đầu này, một đầu sợi dây cáp thì chúng ta sẽ có 2 đầu. Một đầu là đây, cái đầu USB bình thường, và một cái đầu nhỏ hơn để cắm vào điện thoại ấy. Thì cái đầu này nó sẽ là đầu micro USB bé hơn. Đây, đó. Thì đây, ứng với nó thì anh em sẽ thấy này, nó có ở chỗ này nó có 4 khớp này. Đó, có 4 khớp. Đây, anh em nhìn nó sẽ có cái trên cái cổng USB này nó sẽ có 1 2 3 và 4. Thì 4 cái sợi này sẽ tương ứng với chính là 4 cái sợi dây điện này. Và thông thường thì theo như mình nhớ thì nó sẽ có là 4 sợi này thì sẽ có 2 sợi là tín hiệu điện. Đó. 2 sợi là tín hiệu điện. Có thể là 2 cái dây đỏ và đen này. Và 2 sợi sẽ là 2 sợi data cộng và data trừ. Tại vì nếu bình thường anh em chỉ để dùng để sạc điện thôi thì chúng ta sẽ chỉ sử dụng 2 cái dây điện này. Một dây là VCC cộng là dây dương, và một dây là GND là dây mát, là dây này. Đường dây mát sẽ là dây màu đen. Còn dây cái này thì là mình nhớ mang máng là cái màu sắc thôi nhá. Còn để anh em muốn test chính xác ở trên cái cổng USB này chúng ta phải đo này. Thông thường như này, người ta sẽ bố trí là cái hàng USB như này. Thì cái dây ngoài cùng này sẽ là âm này, data trừ này, data cộng này, và dây này là dây dương này. Có cái màu dây thì nó thường là có thể dây này nó sẽ bố trí là trắng với đen. Trắng với đen thì có thể là âm dương này. Mình thấy một số dòng cáp họ cũng làm nhiều khi nó cũng ngao ngáo, không theo chuẩn đâu anh ạ. Có thể trắng đen này này, đen thì là âm, trắng là dương. Và dây đây này, ví dụ dây đỏ với dây xanh này thì có thể là data cộng và data trừ. Rồi bây giờ mình sẽ đo thử luôn cho anh em nhé. Mình cũng có thể hàn cái dây này vào mà. Đầu tiên là các bạn sẽ bóc cái này đi, và cắt cái dây ruồi này. Đo luôn cho anh em xem cái dây nào dây cộng đó. Đây, ví dụ như cái đầu USB này, sẽ bóc để đo luôn cho anh em. Cắt từ đến đây này. Đó, lớp đầu tiên sẽ là cái lớp đây này. Nếu mà tí là nối anh em vẫn có thể. Thực ra cái dây này không cần thiết anh em, không cần phải ấy gì cả. Nó chỉ là lớp bọc để ấy thôi. Đây mình sẽ rạch cho anh em cái dây này, có 4 sợi này. Ồ, cái dây này nó còn mất luôn cả dây trắng anh em ạ. Ui giời ơi, ở đây dây trắng đây. Dây trắng đây. Rồi, mình sẽ để cho anh em xem cái dây nào nó sẽ là dây dương nhá. Đó. Đó. Cái trắng này nó thọt mất anh ạ. Rồi. Bây giờ để tránh chập cáp thì mình sẽ đây, như này. Bây giờ mình sẽ cắm vào nguồn điện lưới. Mà thôi, cắm. Đây mình sẽ đo cho anh em luôn cái dây nào sẽ là dây màu gì. Anh em để đồng hồ lên, bật thang điện trở này, để thấp thôi. Bây giờ chúng ta sẽ thử xem là mình sẽ thử cái dây ngoài cùng ngoài trước nhá, xem nó là dây nào. Rồi bây giờ mình sẽ đo thử cái dây ngoài cùng, mép ngoài cùng cái này nhá, xem là dây màu gì nhá. Sẽ là dây màu đen. Đó, anh em thấy nhảy kim này.
Như vậy sẽ là dây một đỏ. Rồi mình đưa đo thử đây. Cái dây mép này thì là màu đen này, còn dây mép ngoài cùng bên này sẽ là dây màu đỏ. Còn ở cái giữa này thì có thể là dây xanh hoặc là dây dương. Và thường là hai cái dây ngoài cùng này thì sẽ là dây truyền tín hiệu 5V. Giờ dây này dây nối đất này, dây này dây dương 5V này, hai dây là dây data. Rồi em sẽ cắm vào cái này. Đây, cắm vào đây. Ồ, xả được rồi. Rồi, nói chung là sửa cái cáp này đơn giản lắm. Của nó chỉ có 4 sợi dây thôi, anh em chỉ cần thường là cái cùng cái dây này nó sẽ cùng bảng màu ấy. Anh em cứ nối màu xanh, màu đen, màu đỏ chắc chắn là được. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay. Chúng ta đã tìm hiểu về cái sợi cáp sạc điện thoại như nào, bên trong nó cấu tạo như nào, và cũng như là mình cũng chia sẻ anh em về cách sửa chữa hàn nối dây như nào. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo.